sang làm cái phần là tìm hiểu các cái tín hiệu dạng chung ở trong cái phần mềm mô phỏng. Ta vào cái mục đây, cái mục thấy có cả cái đồng hồ đo này, lấy cái signal generator đấy này vào. Thì ở đây nó có các cái dạng chung là hình sin này, hình tam giác này, hình lưỡi cày này, hình vuông này, vân. Và ta lấy một cái máy hiện sóng, ta hiển thị nó ra. Ở đây ta sẽ phải lấy thêm cái điểm đất nữa. Đấy. Ta nội cho cái chỗ này này. Khi ta chạy cái này á, ta xem các cái dạng chung của nó. Đây. Đây là cái bảng điều khiển của nó này. Signal generator. Thì đây là cái mục tần số này. Bên này là tần số theo kiểu hạt. Đây là kHz. Ta cho nó sang đây đi. Đây là cái biên độ của nó, dạng volt. Đó. Đây ta thấy được cái tín hiệu của ta này. Tín hiệu của ta đây. Và đây là tín hiệu dạng hình sin này, tại vì ở đây nó có nút bấm này. Ta đang chọn hình sin này. Đó. Ta điều chỉnh biên độ ở đây. Đó, 1V này, 0,1V này. Đây mV bên này này. Đó. Ở đây là cái mức của nó này. Đấy. Trong cái mức 1V người ta có thể điều chỉnh tăng giảm nó này. Từ 1 đến 12, hai mức. Tần số này. 0,1 kHz, 1 kHz này, 10 kHz này. Trên này là mê nhé, trên góc này là mê kHz nhé. Đây thì nó rất là nhiều. Tần số có thể điều chỉnh đây nữa này. Ở đây mình chọn 1 kHz nhưng mà mình có thể điều chỉnh tăng giảm từ 1 đến 10 kHz. Đấy. Đây 10 kỹ này. Nó hiển thị đây ở cái góc này này. Thì đây là những cái điều chỉnh nhé. Còn này đây cái dạng này là dạng hình sin này. Đấy. Mình có thể chọn hình tam giác này, hoặc là cái hình kiểu này, tam giác cân đó, hoặc cái giống kiểu hình răng cưa á, lưỡi cày gì đó, hoặc là hình vuông này. Đấy. Biên độ này. Đó, tần số hình vuông này. Đó. Đấy. Ngoài ra nó có cực không? Một cực và hai cực này ở đây này. Đấy, mình chọn cái này. Đấy. Polarity này, polarity này. Đấy, đây là chọn cực của nó. Đấy. Còn cái này là chọn dạng sóng waveform. Kích vào đây và nó sẽ nhảy từ cái nhảy thứ tự vậy đó. Đây chính là cái máy phát tín hiệu ở trong cái phần mềm mô phỏng mạch Voltaeus. Cái này chỉ là cái máy hiện sóng thôi, để đo cái dạng sóng nó phát ra. Thì sau này người ta có thể sử dụng cái này. Mình lấy thêm một cái loa thì mình vào đây mình gõ chữ speaker. Chọn cái này nhé. Chọn loa mà nó có cái hình như này. Đấy. Ta để vào đây. Cái này ta nối đất cho nó. Còn cái này thì như thế này. Bây giờ ta thử chạy tín hiệu, ta phát vào cái loa ta xem thử nó như nào nhé. Đấy. Giờ ta tăng cái tần số lên. Đấy.
đây ta ứng dụng, ta sử dụng cái loa và ta dùng nó để ta xem cái các cái tín hiệu khác nhau mà nó tác động lên cái loa thì nó phát ra cái âm thanh như thế nào, đúng không? Bây giờ ta không dùng cái này, ta sẽ dùng một cái tạm thời ta bỏ cái loa ra ngoài đi. Một cái cách khác để ta tạo ra đó là một cái nguồn xung. Đó là từ này là ở chế độ phát nhé, sao rồi đấy, cái này ta đã quen rồi đúng không? Cái này cũng là một cái bộ phát generator. Hiện tại ta đang phát hình sin này. Hình sin này nó có những cái tham số, nhất là cái biên độ amplitude này, biên độ pitch này và biên độ hiệu dụng này. Về mặt thời gian này cũng có thể được thiết lập dưới dạng tần số này, frequency. Đó. Hoặc là dưới dạng chu kỳ này, period này. Đấy. Đấy. Hoặc là dạng circle á, đồ thị á, vạp á. Bây giờ thì nó tính theo đơn vị nó là second, giây, chu kỳ á. Về độ trễ delay á thì nó có cái thời gian trễ này, hoặc là trễ về mặt thời gian time delay, hoặc trễ về pha delay. Đây là những cái tham số của cái bộ phát hình sin. Thì bây giờ ta sẽ tạo ra một cái 5 đi, này cho nó bằng 100 Hz đi, 1000 Hz đi, 100 Hz đi nhé. Đấy. Ta chạy xem thử có thu được không. Đây, ta thu được cái tín hiệu hình sin này. Đó. Đó. Thì muốn điều chỉnh cái tần số của hình sin, nó điều chỉnh ở đây, biên độ điều chỉnh ở đây nhé. Đấy. Nếu mà muốn chọn biên độ pitch ấy, chọn đây, hoặc hiệu dụng chọn đây. Đấy. Tín thứ hai là tín hiệu thứ hai là DC. DC thì đơn giản là mình chỉ thiết lập bao nhiêu vôn thôi. Ví dụ tín hiệu một chiều mà mình cho 5V, 7V đây thì nó có cái vôn đây, mình chọn. Tín hiệu thứ ba là tín hiệu pulse, tức là các cái xung á. Xung thì nó có cái điện áp ở cái mức thấp của nó này. Đó. Low này, và cái điện áp mức cao của nó 2 là bao nhiêu, ví dụ thấp là 0 và 2 là 5V. Rồi là có cái rise time này. Rise time là bao nhiêu giây này. Đây nó để là 1U, tức là 1 micro giây đấy. Và force time là cái thời gian của cái sườn xuống á. Ví dụ như đây là 10 đi, 10 ms đi. Đấy, 10 ms đi, đúng không? Tần số là 100 Hz đi. Đấy. Thì cái này là rise time là cái thời gian của cái sườn lên, thời gian của sườn xuống. Đấy. Còn đây là cái độ rộng, port width là cái độ rộng của cái xung á. Đấy. Thì nó có thể tính theo dạng phần trăm là cái điêu đi á, phần trăm là điêu đi. Còn nếu mà tính theo dạng thời gian á thì nó là tính theo second, là theo mili giây. Đấy, nên 5 mili giây. M là mili giây, còn nếu không có gì hết thì nó chỉ là second á, là giây. Còn phần trăm thì 50, tức là 50% ấy. Nghĩa là cái phần on 50 và phần off là 50 á. Phần on chiếm 5% của cả cái chu kỳ á. Còn đây là frequency, là cái tần số của nó. Thì ở đây là 100 Hz này, có thể thiết lập dưới dạng chu kỳ cũng được, circle cũng được. Chúng ta thử cái này xem trên đồ thị ta thu được cái gì nhé. Đấy, người ta đang thu được bằng tín hiệu thế nào đấy nha. Đây, cái phần lên này, đây một cái xung này, đây này rõ hơn này. Đó, phần lên của xung này, phần nằm ngang này là đấy, phần đi xuống này, for time này, nên là right time này, phần tồn tại của xung này, đúng không? Đấy, xung nó có, còn cái phần nghỉ ấy, chưa có, đúng không? Đấy.
Để chọn cái này đi. Cái này là 1M đi. Đó. Cái này 1M thôi. Để xem thử thu được cái gì. Đây. Bây giờ đã thu được nó rõ hơn này. Đấy. Cái phần lên này, phần xuống này là 1 micro giây này, 1 mili giây này, phần lên phần xuống 1 mili giây, phần lên có 1 mili giây này, phần nằm ngang này. Đó. Thời gian của cái phần này này nó chỉ một nửa của chu kỳ. Chu kỳ bắt đầu từ ví dụ từ đây đi đến đây thì cái phần này chỉ một nửa này của cái chu kỳ này đúng không? Đấy. Thì đây cho mình thiết lập được cái vai time này, cái độ rộng này, cái for time này và cái phần tỷ lệ phần on trên toàn bộ, tức là cái tỷ lệ phần trăm của nó, bao nhiêu phần trăm. Rồi, đây là cái xung của hình gì? Xung bình thường á, còn một cái mình muốn xung hình sin á, hình vuông á thì mình chỉ đơn giản cho cái này bằng 0 này. Đó. Phần right time nó bằng 0 và for time bằng 0 thì nó lên thẳng đứng. Đó. Này cho 100 đi nha. Này cho 5 đi, 5V đúng không? Đấy. Tín hiệu ta nó bắt không được này. Cho bằng 0 nó không được. Bằng 0 nó không có đáp ứng được, ta phải cho nó phải một U đi. Một U nó mới được. Đấy. Tức là nó không thể nào mà không có cái vai time được, nó phải có một cái giá trị nào đó rất là nhỏ đấy, 1 micro giây cũng được. Đó. Đã thu được một cái xung nhìn giống hình vuông đúng không? Nhưng mà thực ra nó vẫn có cái độ dốc của nó nhé, nó có cái vai time và cái for time của nó đấy. Tiếp tục là cái này thôi, ta không có quan tâm. File thôi. Yeah. Đây có một cái audio nữa. Audio là một cái file âm thanh. Yeah. Ta thể lấy từ trong ra. Đấy, những cái tín hiệu này ta đã thử trên loa rồi đúng không? Đấy, thử trên loa rồi. Đấy, xin cái hình này. Đấy. Thì nó làm loa kêu. Bây giờ ta dùng cái speaker vào đây. Đây là một cái loa này. Ta sẽ cho một cái hình sin trước đi. Hình sin biên độ 2V chẳng hạn đi, tần số 100 Hz đi nhé. Đấy. Thử xem cái loa nó kêu nào. Rồi mình thay đổi tần số nó là 1000 đi. Rồi là 10.000 đi, 10 kHz đi nhé. Rồi. Bây giờ mình sẽ không dùng hình sin mà dùng hình vuông đi. Này, biên độ nó là 2 đi nhá. Tần số là 1 đi. Đấy. Bây giờ mình sẽ mở một cái file nhạc hẳn ra. Đây thì mình sẽ dùng audio. Mình chọn cái file. Ở đây nó có cái chỉ dẫn là file audio phải là WAV nhá. Đấy. Đây. Tìm một cái file nhạc của nó. Trước ở đây có một cái file này. Đây trong cái ứng dụng này. Đây mở cái này đi. Biên độ cho là 1 cũng được. Rồi.
Đây là sẽ chạy theo cái nhạc này. Đây là dạng sẵn của nó này. Đấy, như vậy ta có thể mở được một cái file nhạc nhé, file nghe nhạc ở trên này bằng cái này. Đấy. Ta đã xem cái cách tạo xung của cái Proteus bằng cách sử dụng cái máy phát tần số có sẵn của nó. Đây, cái signal generator này, hoặc là một cái sound cũng là cái generator nhưng mà đấy, ta có cả cái xung sin vân. Về là xung âm thanh nữa. Bây giờ ta sẽ tự tạo ra một cái xung bằng cái nút bấm của ta. Ta bỏ hết cái này đi. Ta vào ta lại một cái nút bấm. Gõ từ pattern. Lại thêm một cái điện trở nữa. Này đi. Ta cấp nguồn cho nó. Power. Cái này là để 5V nhé. Và đất. Nội sang cái cổng A. Kênh A của cái máy hiện sẵn. Thì ta để ý nha, là lúc mà ta chưa ấn cái nút bấm này thì có một cái nguồn từ 5V nó đi qua điện trở và nó vào đây. Người ta có một cái xung 5V ở đây, một cái giá trị 5V đây. Cho ta ấn cái này thì nó sẽ nổi cái này xuống đất và cái điểm này sẽ nổi xuống đất. Như vậy nó không còn 5V mà nó trở về là 0V. Và như vậy ta sẽ tạo ra một cái xung. Đây. Đấy. Này, ta tạo các cái xung này. Đây. Tạo ra kích bằng cơ. Đấy, do này cái xung ta nó biên độ nó khá lớn. Đấy, ta phải tạo ra các cái xung bằng cách ta ấn cái này. Ta ấn càng nhanh thì cái xung nó càng đó. Vậy ta có thể bằng cái cơ cậu này, một cái điện trở, một nút bấm, ta có thể tạo ra các cái xung của ta.